Triệu Lệ Dĩnh xuất viện sau khi sinh con, được chồng Phùng Thiệu Phong hỗ trợ trong suốt quá trình. Trong làng giải trí Hoa ngữ, nơi mà mọi thông tin về nghệ sĩ đều được công chúng theo dõi sát sao, thì tin tức Triệu Lệ Dĩnh hạ sinh con trai đầu lòng đã trở thành tâm điểm chú ý đặc biệt. Bao nhiêu lời chúc phúc, bao nhiêu sự tò mò đổ dồn vào cặp đôi nổi tiếng này. Nhưng có lẽ, điều khiến nhiều người xúc động hơn cả chính là khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh xuất viện sau sinh, với sự đồng hành và chăm sóc tận tụy của Phùng Thiệu Phong, người chồng luôn lặng lẽ đứng phía sau che chở cho cô. Ngày hôm ấy, cổng bệnh viện trở thành nơi tập trung của truyền thông và người hâm mộ. Ai cũng chờ đợi một hình ảnh đầu tiên về nữ thần màn ảnh sau khi làm mẹ. Những ánh đèn flash, những chiếc camera liên tục hướng về phía cửa chính. Khi Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, cô ngồi trên xe lăn, mái tóc buông nhẹ, gương mặt vẫn còn nhợt nhạt sau ca sinh nở. Bên cạnh cô, Phùng Thiệu Phong không rời nửa bước, anh điềm tĩnh, tay đặt lên thành ghế, vừa che chắn, vừa trấn an vợ trước sự ồn ào bên ngoài. Hình ảnh ấy nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội và làm dậy sóng cộng đồng mạng. Anh ấy nhìn cô ấy dịu dàng quá, đây mới là hạnh phúc thật sự. Trong suốt những ngày Triệu Lệ Dĩnh nằm viện, Phùng Thiệu Phong được cho là đã luôn túc trực. Anh cùng người nhà thay phiên nhau chăm sóc, từ những việc nhỏ nhặt như rót nước, chỉnh chăn đến những lúc trò chuyện để vợ bớt lo lắng. Một nguồn tin tiết lộ mỗi bữa ăn, Phùng Thiệu Phong đều cố gắng chuẩn bị hoặc nhờ người mang đến những món bổ dưỡng nhất. Khi bác sĩ kiểm tra sức khỏe của Lệ Dĩnh, anh luôn ngồi bên cạnh, lắng nghe kỹ từng chỉ dẫn rồi cẩn thận ghi nhớ để thực hiện. Thậm chí, có lúc anh còn chủ động xua phóng viên ra xa để bảo vệ sự yên tĩnh cho vợ và con. Điều này khiến nhiều người cảm nhận được, sau vẻ ngoài đào hoa của một tài tử nổi tiếng, Phùng Thiệu Phong thực chất là một người đàn ông của gia đình, biết đặt vợ con lên hàng đầu. Không chỉ là sự kiện của hai người, đây còn là bước ngoặt lớn trong cuộc đời họ. Lần đầu trở thành cha mẹ, Triệu Lệ Dĩnh, sau bao tháng ngày mang nặng đẻ đau, cuối cùng cũng được ôm con trai trong vòng tay. Đó là giây phút mà mọi nỗi đau, mọi khó nhọc dường như tan biến. Còn Phùng Thiệu Phong, khi bế đứa con nhỏ, gương mặt anh ánh lên niềm hạnh phúc xen lẫn bối rối. Người đàn ông từng được biết đến với hàng loạt vai diễn lãng tử trên màn ảnh, nay đứng trước thiên chức làm cha, lại trở nên lúng túng, vụng về nhưng đầy yêu thương. Những bức ảnh ghi lại cảnh gia đình nhỏ rời bệnh viện đã nhanh chóng chiếm sóng khắp các mặt báo. Người hâm mộ gửi hàng ngàn lời chúc mừng hai bạn đã đón thiên thần nhỏ, cầu mong mẹ tròn con vuông, cả gia đình luôn hạnh phúc. Một số bài báo còn ca ngợi Phùng Thiệu Phong hết lời. Anh không chỉ là một diễn viên tài năng, mà còn là một người chồng, người cha đáng ngưỡng mộ. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, giây phút xuất viện mang nhiều cảm xúc đan xen. Một mặt, cô hạnh phúc khi con trai khỏe mạnh, gia đình viên mãn. Mặt khác, cô cũng thấy áp lực bởi ánh mắt dõi theo của công chúng. Nhưng điều khiến cô cảm thấy an tâm chính là sự hiện diện của chồng. Có lẽ, trong lòng cô thầm nghĩ trên con đường nghệ thuật đầy chông gai, cuối cùng mình cũng có một bến đỗ, một người thật sự ở bên. Trong mắt khán giả, Phùng Thiệu Phong vốn là một tài tử đào hoa, quen với ánh đèn sân khấu và sự tung hô của công chúng. Thế nhưng, trong vai trò người chồng người cha, anh lại cho thấy một hình ảnh khác hẳn, giản dị, trách nhiệm, hết mực yêu thương gia đình. Điều này cũng khiến công chúng thay đổi cái nhìn về anh. Nếu như trước kia, có nhiều ý kiến hoài nghi về cuộc hôn nhân chóng vánh giữa anh và Triệu Lệ Dĩnh, thì sau sự kiện xuất viện này, niềm tin nơi khán giả dành cho họ ngày càng lớn. Khoảnh khắc ấy không chỉ đơn thuần là một tin tức giải trí, nó còn mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc. Đó là hành trình của một người phụ nữ từ nghệ sĩ trở thành người mẹ. Đó là bước chuyển mình của một người đàn ông từ tài tử điện ảnh trở thành người cha. Và hơn hết, đó là minh chứng cho sức mạnh của tình yêu và sự đồng hành trong hôn nhân. Sau khi loạt ảnh được đăng tải, bình luận tràn ngập trên mạng xã hội, anh ấy che chở cho cô ấy như một tấm lá chắn. Đây chính là hạnh phúc mà nhiều người mong ước. Triệu Lệ Dĩnh xứng đáng được yêu thương như vậy. Một số fan thậm chí còn bật khóc khi nhìn thấy khoảnh khắc hai vợ chồng cùng nhau rời bệnh viện. Đối với họ, thần tượng không chỉ là ngôi sao, mà còn là con người bằng xương bằng thịt với những cung bậc cảm xúc thật. Ngày Triệu Lệ Dĩnh xuất viện sau sinh không chỉ là dấu mốc trong đời sống cá nhân, mà còn trở thành hình ảnh đẹp trong ký ức công chúng. Nó mở ra một chương mới cho gia đình nhỏ, chương của sự yêu thương, trách nhiệm và cùng nhau vun đắp tương lai. Có thể sau này, hôn nhân của họ trải qua nhiều biến động, nhưng riêng khoảnh khắc ấy, khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong lặng lẽ đẩy xe, bảo vệ vợ con giữa ánh đèn flash chói lóa mãi mãi được ghi nhớ như một biểu tượng đẹp của tình yêu. Sau khi rời bệnh viện, Triệu Lệ Dĩnh bước vào giai đoạn ở cữ. Đây là khoảng thời gian khó khăn với bất kỳ người phụ nữ nào sau sinh, nhưng với cô, một ngôi sao luôn sống trong ánh đèn sân khấu, mọi chuyện càng trở nên đặc biệt. Người trong nghề tiết lộ, Phùng Thiệu Phong đã sắp xếp hẳn một căn phòng riêng trong biệt thự cho vợ và con. Anh thuê y tá và chuyên gia dinh dưỡng để chăm sóc tận tình. Mỗi tối, trước khi đi ngủ, anh đều tranh thủ dành thời gian ôm con trai, nói chuyện bằng giọng nhỏ nhẹ,
để con quen hơi cha. Có hôm, Triệu Lệ Dĩnh mệt mỏi vì con khóc quấy, Phùng Thiệu Phong đã tự tay du con ngủ để vợ có thể nghỉ ngơi. Những hình ảnh giản dị đó không một ống kính nào ghi lại, nhưng qua lời kể của người thân, người hâm mộ càng thêm tin rằng anh thật sự đã thay đổi, trở thành một người đàn ông của gia đình. Sự ra đời của con trai không chỉ làm thay đổi thói quen sinh hoạt mà còn khiến mối quan hệ vợ chồng thêm gắn kết. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ, có lúc tôi cảm thấy lo sợ, không biết mình có làm tròn trách nhiệm người mẹ hay không. Nhưng mỗi lần quay sang thấy anh ấy ở đó, tôi yên tâm hơn rất nhiều. Còn Phùng Thiệu Phong, khi được hỏi về cảm xúc làm cha, anh chỉ mỉm cười. Trước đây tôi nghĩ mình đã trưởng thành rồi, nhưng chỉ khi bế con trai trong tay, tôi mới hiểu thế nào là trách nhiệm thực sự. Vài tháng sau khi sinh, Triệu Lệ Dĩnh trở lại trong một sự kiện quảng bá. Cô gầy đi đôi chút, nhưng gương mặt vẫn tỏa sáng. Khi phóng viên hỏi về cảm xúc, Phùng Thiệu Phong lúc ấy cũng có mặt, đã không ngần ngại liếc nhìn vợ bằng ánh mắt dịu dàng. Khoảnh khắc ngắn ngủi ấy, dù chỉ vài giây, đã trở thành hình ảnh triệu view trên mạng xã hội. Người hâm mộ bình luận ánh mắt ấy không che giấu được tình yêu. Đúng là sau tất cả, họ vẫn là một cặp đôi trời định. Không thể phủ nhận, hôn nhân của họ luôn nằm trong tâm điểm bàn tán. Có người chúc phúc, có người nghi ngờ, nhưng sau khi Lệ Dĩnh sinh con, Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần lên tiếng bảo vệ vợ. Anh nhấn mạnh rằng, phụ nữ sau sinh cần sự ủng hộ, không nên chịu áp lực dư luận. Anh từ chối nhiều buổi tiệc xã giao để ở nhà, chỉ muốn tập trung lo cho gia đình nhỏ. Điều này khiến nhiều người nhận ra, tình cảm của anh dành cho Lệ Dĩnh không hề phù phiếm. Đó là một tình yêu đi kèm với trách nhiệm. Trong giai đoạn xuất viện và sau đó, cả hai bên gia đình đều đóng vai trò quan trọng. Mẹ của Phùng Thiệu Phong từng bày tỏ sự hài lòng, con dâu tôi là người chịu khó, lại hết lòng với gia đình. Chúng tôi yêu thương nó như con gái ruột. Cha mẹ Triệu Lệ Dĩnh cũng xúc động khi thấy con gái được chăm sóc chu đáo. Họ từng lo sợ cô sẽ chịu nhiều thiệt thòi vì cuộc hôn nhân chớp nhoáng. Nhưng giờ đây, nhìn cảnh con rể tận tâm từng chi tiết, họ phần nào yên lòng. Người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh từng lo cô sẽ đặt sự nghiệp lên trên gia đình và vì thế có thể chịu thiệt thòi trong hôn nhân. Nhưng khi chứng kiến cảnh xuất viện và những ngày sau đó, nhiều fan đã thay đổi suy nghĩ. Một fan lâu năm viết, tôi theo dõi Lệ Dĩnh từ thời cô ấy còn là một diễn viên vô danh. Giờ đây, nhìn cô ấy được một người đàn ông yêu thương, che chở như vậy, tôi cảm thấy yên lòng. Đây mới là hạnh phúc thật sự mà thần tượng xứng đáng có được. Khoảnh khắc xuất viện ấy không chỉ đơn giản là tin tức giải trí mà còn chạm đến trái tim của nhiều người bình thường. Nó cho thấy trong hào quang danh vọng, các nghệ sĩ cũng là những con người bình dị, cũng biết lo lắng, yêu thương và hy sinh. Trong hôn nhân, sự đồng hành và sẻ chia mới là nền tảng vững chắc nhất, chứ không phải tiền tài hay danh tiếng. Sau ngày xuất viện, cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong bước sang chương mới. Họ không chỉ còn là nữ thần màn ảnh và tài tử đào hoa trong mắt công chúng, mà đã trở thành cha mẹ những người gắn kết bởi tình yêu và trách nhiệm. Con trai của họ chính là minh chứng sống động nhất cho tình cảm ấy. Dù sau này, con đường hôn nhân có thể có những khúc quanh bất ngờ, nhưng riêng giai đoạn xuất viện, giai đoạn họ cùng nhau vượt qua thử thách đầu tiên của việc làm cha mẹ, mãi mãi là kỷ niệm đẹp đẽ nhất. Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh ngồi trên xe lăn, mái tóc rối nhẹ, gương mặt mệt nhưng rạng rỡ, bên cạnh là Phùng Thiệu Phong với ánh mắt che chở, chính là hình ảnh mà công chúng sẽ không bao giờ quên. Nó không phải là một cảnh quay trong phim, không phải là một bộ ảnh quảng bá, mà là sự thật đời thường nơi hai ngôi sao lớn nhất màn ảnh Trung Quốc hóa thân thành cha mẹ bình dị, với tình yêu giản đơn nhưng thiêng liêng.